Xin chào, chào mừng các bạn lại đến với một cái video khác của Liobio. Và hôm nay chúng ta sẽ dùng một cái video duy nhất để nói về tất cả mọi thứ mà bạn muốn biết về Inner Way hay gọi là tâm pháp. Ta sẽ nói về cách tối ưu các cái tài nguyên của chúng ta để làm sao mà các bạn có thể lên tâm pháp 6 một cách nhanh chóng nhất. Rồi, đầu tiên thì bây giờ mình nói về tất cả những cái cách để bạn có thể kiếm tâm pháp. Các bạn có thể bấm vào một cái mảnh tâm pháp mà các bạn cần thì các bạn sẽ thấy tất cả những cái cách để mà kiếm được cái mảnh tâm pháp đó ở đây. Ví dụ với cái soft morph hay là cái tâm pháp của vô danh thì chúng ta có những cái cách kiếm. Đầu tiên á, là Path Trial. Path Trial này nó là một cái sự kiện nó mở định kỳ và nó vừa kết thúc lần đầu tiên. Sắp tới vào ngày 6 tháng 2 thì nó sẽ mở lần thứ hai. Và khi mà các bạn vượt qua những cái thử thách này thì các bạn sẽ nhận được những cái mảnh soft mode. Chúng ta có thể kiếm bằng cách là bạn vượt cái Path Challenge. Cái này là cái thử thách của cái loại võ công. Từng loại võ công nó sẽ có những cái loại thử thách riêng. Và khi mà các bạn hoàn thành những thử thách này thì nó sẽ đóng góp vào cái thử thách chung của tất cả các loại võ công. Và các bạn còn có thể nhận thêm thưởng bonus là mấy cái rương tâm pháp ở đây nữa. Tương tự như vậy thì các bạn có thể bấm vào một cái tâm pháp và các bạn có thể xem là cái cách kiếm cái tâm pháp này ở đâu. Rồi, nếu chúng ta không nói đến những cái cách kiếm cụ thể như là Path Trial thì chúng ta sẽ nói đến rương. Rương thì chúng ta có hai loại rương. Loại rương thứ nhất là các bạn có thể mở ra bất cứ một loại tâm pháp nào. Nó tên là Inner Way Node Chest. Thì cái rương này nó chỉ đơn giản là rương tâm pháp thôi. Bạn có thể nhận được bất cứ một loại tâm pháp nào. Thì cái rương này bạn có thể kiếm được bằng những cái cách sau. Thì bạn cũng có thể bấm vào cái rương để bạn xem là mình có thể kiếm bằng cách nào ha. Ví dụ như là vẫn là Path Trial. Dawn to Dusk là cái sự kiện login đăng nhập mỗi ngày. Thì ở đây bạn cũng có thể nhận được những cái rương. Và trong đây có thể mở ra bất kỳ một loại tâm pháp nào. Xu cá mỗi tuần là cách chắc chắn tốt nhất để các bạn kiếm cái rương tâm pháp ngẫu nhiên này. 40 rương mỗi tuần, đừng bỏ lỡ ha. Bên cạnh những cái rương tâm pháp ngẫu nhiên thì bạn có những cái Inner Way Node Custom Chest. Thì đây là những cái rương mà bạn có thể chỉ định bạn mở ra tâm pháp của một hướng đi nào, của một path nào. Như bạn có thể thấy là cái rương này nó sẽ cho bạn lựa chọn một trong 4 cái path: Bellstride, Sealbind, Stonebleed hoặc là Bamboo Cut. Trong cái rương Bellstride mà bạn mở ra từ cái rương tâm pháp custom á, nó sẽ cho bạn tâm pháp tím của Bellstride, nhưng mà tâm pháp vàng thì có thể của bất kỳ một hướng build nào. Tương tự với rương của Sealbind cũng vậy, rương của Stonebleed và rương của Bamboo Cut cũng như thế. Như vậy á, thì cái custom chest này bạn có thể kiếm bằng cách nào? Bạn có thể đi Sword Trial hoặc là Hero Realm. Sword Trial là cái phụ bản 5 người 10 người mà bạn đi mỗi tuần á, bạn xả nhựa hay là xả energy á, bạn vẫn có thể đi John Battle. Bạn cũng có thể kiếm được cái Inner Way Node mà custom chest. Bạn đi Hero Realms bạn cũng có thể nhận được. Bạn đi đánh Combat bạn cũng sẽ nhận được. Rồi, tổng kết phần đầu tiên lại thì chúng ta có gì? Chúng ta có để biết một cái tâm pháp có thể kiếm được bằng cách nào, bạn có thể bấm vào tâm pháp đó để xem là tất cả những cách để kiếm tâm pháp. Thứ hai là chúng ta có hai cái rương để bạn mở ra tâm pháp bên cạnh những cái cách kiếm chắc chắn cố định. Thứ nhất là Inner Way Node Chest. Thì cái này nó sẽ cho bạn bất kỳ một cái loại tâm pháp vàng và tím nào của bất kỳ một cái hướng build nào. Và thứ hai là Inner Way Node Custom Chest. Thì cái này á, nó sẽ cho bạn mở một trong 4 cái loại rương và mỗi một rương này á, nó sẽ cho bạn kiếm tâm pháp tím của chắc chắn hướng build đó. Còn tâm pháp vàng thì sẽ là random trong 4 hướng build. Rồi bên cạnh những cái cách vừa rồi thì chúng ta có Tips Exchange là cái cách mà để các bạn có thể farm rất là nhiều rương tâm pháp mỗi tuần. Các bạn có thể thấy là ở đây chúng ta có thể sử dụng những cái mảnh tâm pháp như thế này để mà đổi các cái rương. Bạn thấy chúng ta có 5 cái rương nhưng chúng ta sẽ nói về 4 cái rương này trước. Rồi, ở đây á, mỗi một cái rương này các bạn sẽ thấy là rương đề xuất của hướng build Bellstride, Sealbind, Stonebleed và Bamboo Cut. Cái rương này nó hoàn toàn khác so với cái rương Bellstride mà các bạn mở ra từ cái Inner Way Custom Chest. Cái rương này nó sẽ cho bạn tâm pháp tím của Bellstride nhưng mà tâm pháp vàng thì random. Còn cái rương này á thì nó sẽ cho bạn tâm pháp tím và tâm pháp vàng chỉ của Bellstride mà thôi. Nó khác nhau ha. Bạn có thể mua 2.400 cái rương tương ứng với 600 rương cho mỗi một hướng build. Bạn sẽ cần cái Vintage
book blade để đổi rương này. Cái mảnh này các bạn kiếm bằng cách là các bạn sẽ đập những cái tâm pháp mà các bạn không sử dụng. Các bạn có thể bấm X hoặc là thông qua cái obtain book token này. Các bạn sẽ vào cái giao diện recycle và các bạn chọn những cái tâm pháp mà các bạn không xài nữa và các bạn đập nó thì các bạn sẽ nhận được cái vintage book blade hay chúng ta tạm gọi là token. Thì cái tỷ lệ đập của từng cái màu tâm pháp nó sẽ khác nhau. Leo lấy ví dụ là nếu các bạn đập tâm pháp xanh thì các bạn sẽ nhận được 2 mảnh cho mỗi một tâm pháp xanh. Nếu các bạn đập tâm pháp tím thì các bạn sẽ nhận được 5 mảnh cho mỗi một tâm pháp tím. Nhưng mà từ tâm pháp tím trở lên thì chúng ta bắt đầu có sự chênh lệch về tỷ lệ quy đổi là 5 cái tâm pháp tím, nhưng mà nó là cái hướng universal, tức là cái tâm pháp cái nón mà các bạn hay gọi á, thì các bạn sẽ nhận được 4 mảnh cho mỗi một tâm pháp. Cái tâm pháp vàng của universal á, hay là cái nón á, thì nó trị giá là 10 mảnh. Nhưng mà cái tâm pháp vàng mà của path á, tức là của một hướng build cụ thể á, một trong 4 hướng á, thì nó sẽ có trị giá là 15 mảnh. Bạn đọc những cái tâm pháp mà bạn không xài thì bạn sẽ nhận được cái mảnh vỡ này, và bạn dùng mảnh vỡ này bạn mua lại cái rương này. Bạn có thể liên tục đảo vòng. Bạn dùng mảnh vỡ này, bạn mua cái rương này, sau đó bạn lại đập những cái bạn không cần, rồi bạn lại dùng những cái mảnh mới, bạn lại mua cái rương này. Bạn cứ làm một vòng như vậy cho đến khi bạn mua hết 600 cái rương cho một hướng build. 600 cái rương này nó sẽ không hồi phục lại và mãi mãi sẽ không hồi phục lại. Bây giờ ở phiên bản Trung Quốc sau 1 năm game ra mắt thì mấy cái rương này nó cũng không có hồi phục lại, cho nên chúng ta có thể nói rằng là 2400 cái rương này nó sẽ đóng vai trò quan trọng ở giai đoạn đầu game của bạn. Cuối cùng thì ở tâm pháp chúng ta có conversion. Conversion là chúng ta sẽ chuyển đổi các cái loại tâm pháp với nhau. Ví dụ bây giờ Leo có thể chọn đổi tâm pháp ngựa mà Leo đang có. Leo đổi nó qua Seasonal Edge hay các bạn gọi là tâm pháp trăng á. Thì ở đây các bạn có thể thấy là 203 mảnh ngựa mà Leo đang có. Leo sẽ đổi qua được là 203 mảnh trăng. Ở đây chúng ta có tỷ lệ quy đổi 1-1. 203 đổi qua 203. Còn chúng ta hiện tại đang có một mảnh Seasonal X thì chúng ta sẽ đổi ngược lại được một mảnh ngựa. Rồi cái này dễ hiểu các bạn ha. Tức là ở bên này á, nó cho chúng ta biết là chúng ta đang có bao nhiêu cái này và đổi ra được bao nhiêu cái này. Ở bên đây cũng tương tự, nó sẽ cho chúng ta biết là chúng ta đang có bao nhiêu cái này và đổi ra được bao nhiêu cái này. Bây giờ nếu như mà Leo muốn đổi cái ngựa qua một cái path, Leo muốn đổi một cái universal hay là general qua một cái hướng build cụ thể, giả sử như là Leo muốn đổi cái ngựa này qua củ kiếm, thì các bạn có thể thấy là tỷ lệ quy đổi ở đây nó bị khác đi. Leo đang có 201 cái mảnh ngựa, nhưng mà Leo chỉ có thể đổi qua được 134 cái mảnh củ kiếm mà thôi. Ở đây chúng ta biết rằng là cái tỷ lệ quy đổi nó sẽ là 1,5 mảnh ngựa sẽ đổi một mảnh củ kiếm. Cái điều ngược lại nó cũng sẽ đúng. Ví dụ ở đây Leo sẽ đổi cái tâm pháp của vô danh là tâm pháp 6 mà Leo đang có 401 mảnh, Leo đổi qua cho tâm pháp trăng là Seasonal X, thì các bạn có thể thấy á, là Leo sẽ lấy 400 cái vô danh và đổi qua thành 600 cái trăng. Nhưng mà nếu mà Leo muốn đổi cái vô danh này qua củ kiếm thì lúc đó nó sẽ là đổi ngang hàng. Điều này cũng đúng với tâm pháp tím. Giả sử Leo sẽ chọn tâm pháp núi hay là Mountain Smite màu tím, và lúc này Leo muốn đổi nó qua cái tâm pháp Wildfire Spark thì nó sẽ là đổi ngang hàng, tại vì nó cùng là path. 230 mảnh Mountain Smite sẽ đổi 230 mảnh Wildfire Spark. Nếu mà Leo đổi tâm pháp núi qua một cái tâm pháp tím nhưng mà nó là dạng nón lá đó, dạng general á, thì tỷ lệ quy đổi lúc này nó sẽ hơi khác đi một chút. 228 mảnh núi sẽ đổi qua được 285 mảnh rồng, tạm gọi vậy đi ha. Bạn đổi nhiều qua ít thì bạn đổi ít qua nhiều, vậy thôi, chứ nó không có cách nào để bạn tạo ra thêm một cái gì đó từ không khí ha. Rồi, ok. Sau khi mà chúng ta đã nói hết về những cái cơ bản của tâm pháp thì bây giờ chúng ta sẽ nói đến những cái thủ thuật, những cái trick mà chúng ta có thể tận dụng các cái tính năng Tips, Exchange và Conversion để chúng ta tối ưu cái tâm pháp của chúng ta. Chúng ta làm sao để đạt được cái tâm pháp 6 nhanh nhất có thể của một cái hướng build mà bạn chọn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với Tips, Exchange và chúng ta sẽ bắt đầu với 2400 cái rương path mà các bạn thấy ở đây. Nếu như bạn chưa xài hết 2400 cái rương này, bạn có thể xem tại phần này. Nếu như bạn đã xài hết 2400 cái rương này, bạn có thể xem cái phần tiếp theo của cái video ha. Ở đây chúng ta sẽ không nói về những cách khác chúng ta kiếm tâm pháp, chúng ta chỉ nói về đúng 2400 cái rương này thôi, cho nên là chúng ta bắt đầu với không rương và không có mảnh tâm pháp nào. Trên thực tế thì bây giờ các bạn có thể kiếm được tâm pháp bằng rất là nhiều cách. Các bạn có rất là nhiều cái sự kiện hỗ trợ người chơi mới, cho nên ở đây chỉ là một cái ví dụ để các bạn tối ưu 2400 cái rương này thôi hen. Bây giờ bắt đầu chúng ta đến với giai đoạn mở 600 rương đầu tiên.
Các bạn có thể bắt đầu với bất kỳ một hướng nào. Leo ví dụ là hướng build vô danh. Vô danh sẽ là hướng đi đầu tiên mà chúng ta nói đến trong cái video này. Với những hướng build khác thì các bạn cứ áp dụng cái cách tương tự ha. Chúng ta sẽ nói cái tỷ lệ khi mà các bạn mở cái rương này để các bạn nhận được các cái mảnh tâm pháp của hướng Bellstrike là 10%. Mảnh vàng ha, tâm pháp Bellstrike là 10% trong 600 cái rương này thì các bạn sẽ có 60 cái tâm pháp vàng khi các bạn mở ra 600 cái rương này. Nếu như các bạn hỏi cái tỷ lệ 10% đó ở đâu ra thì Leo sẽ nói là dựa trên cái kiểm chứng cá nhân. Như ở đây Leo mở 197 cái rương thì Leo nhận được khoảng 19 cái Sword Moth. Leo mở 178 cái rương của Stonebleed thì Leo nhận được khoảng 13 cái tâm pháp vàng của đại đao. Leo mở 128 cái rương của Bellstrike thì Leo nhận được 12 mảnh Sword Moth. Leo mở 82 cái rương của Bellstrike thì Leo nhận được khoảng 4 cái thôi, 4 cái Sword Moth thôi. Cho nên á, là tỷ lệ Leo đoán nha, Leo đoán là nó dao động vào khoảng 10%. Rồi, quay trở lại. Thế thì chúng ta giả sử cái tỷ lệ 10% là tỷ lệ khi bạn mở 600 cái rương và bạn sẽ nhận được 60 cái tâm pháp vàng cho cái hướng Bellstrike, gồm có Splendor và Umbra, hay chúng ta có vô danh và cửu kiếm á. Rồi, như vậy thì chúng ta mở 600 cái rương này, chúng ta sẽ có 60 mảnh của Bellstrike, tương ứng với Leo lấy ví dụ là khoảng 30 mảnh cho vô danh và 30 mảnh cho cửu kiếm. Cái tỷ lệ ra ngựa thì nó rơi vào khoảng 5% so với cái cách tính toán lúc nãy của chúng ta. Như vậy thì chúng ta sẽ có khoảng 30 cái ngựa khi mà chúng ta mở 600 cái rương. Ở đây lời khuyên của Leo, các bạn giả con ngựa ra cho Leo, các bạn đập hết ngựa ra. Các bạn đập hết ngựa ra thì nó sẽ là một cái cách để mà các bạn nuốt 600 cái rương này một cách nhanh hơn. Các bạn bỏ ngựa đi, các bạn không cần đó, các bạn chỉ cần con ngựa ở level 1 thôi. Các bạn thử cái cách này, các bạn đi cái cách này đi. Tại vì bây giờ hiện tại là các bạn không cần một tí sát thương nào ở những giai đoạn đầu game cả. Từ sau khi mà chúng ta có cái sự kiện farm chim, farm lông chim thì hầu như là người chơi cũ họ vào dungeon level thấp và họ làm hết rồi. Người chơi mới không cần phải làm gì hết. Bạn không tin nè, các bạn xem thử nè. Đây, để farm cái item gọi là Never Delay Feeder này thì các bạn cần phải đi dungeon. Và cái lông này nó sẽ cho bạn cái danh hiệu Promise Keeper. Cứ 100 cái lông thì bạn sẽ nâng level này lên được một lần. Ở đây Leo có 800 cái lông, tức là Leo có cái cơ bản và 700 cái nữa. Như vậy thì Leo có mức số 7. Để kiếm 800 cái lông này thì người chơi cũ cần phải đi dungeon với tất cả mọi người và trong team cần phải có người nhận thưởng. Cho nên là cái cách dễ nhất là người chơi cũ thường đi bully mấy con boss level nhỏ. Ví dụ như là con boss 51 này, là bây giờ nếu như các bạn vào những cái dungeon level thấp như thế này thì các bạn sẽ thấy là toàn người chơi cũ không, và người chơi mới không có cơ hội gây sát thương luôn. Để Leo thử cho bạn xem. Đó, bạn thấy không? Người chơi cũ làm hết, người chơi mới đâu làm gì đâu. Không cần phải làm gì cả. Bạn chỉ cần vào đứng yên đó là được rồi. Đó là lý do tại sao mà Leo nói rằng là trong giai đoạn này, giai đoạn đầu game, các bạn cứ thoải mái các bạn rã con ngựa ra. Bởi vì ngựa là tâm pháp vàng, các bạn rã ngựa thì các bạn nhận được đến 10 mảnh lận. Cho nên là rã ngựa ra ở giai đoạn đầu thì nó sẽ giúp các bạn nhanh chóng nuốt được 2.400 cái rương này. Giả sử sau khi nhai xong 600 cái rương của Bellstrike thì bạn sẽ có 30 mảnh vô danh, 30 mảnh cửu kiếm và ngựa thì rã hết ra. Bây giờ bạn đến với giai đoạn kết thúc cái 600 rương đầu tiên bằng cách là bạn dùng cái conversion, tức là cái tính năng chuyển đổi bạn chuyển cái tâm pháp vô danh và cửu kiếm sang hai cái tâm pháp của siêu bay, tức là cái tâm pháp của quạt dù công và quạt dù hiêu. Ở đây các bạn có thể thấy là bạn hãy dùng cái conversion để bạn chuyển cái vô danh và cái cửu kiếm sang cho quạt dù công và quạt dù hiêu, tại vì chúng ta sắp sửa mở cái rương siêu bay là cái rương này. Lúc này bạn sẽ tiêu hao 2 lần đổi tâm pháp. Trong mỗi một season thì bạn có 8 lần đổi tâm pháp miễn phí và 16 lần đổi tâm pháp tính tiền. Mỗi một lần tính tiền thì bạn sẽ mất 1.000 cái Eco J, tức là 1.000 cái ngọc xanh này. Cái này thì dễ kiếm lắm, bạn có ê hề luôn. Cho nên là nó không thành vấn đề cho bạn trong mỗi season. Ở đây chúng ta sẽ xài 2 lần trên 24 lần. Vậy thì kết thúc 600 rương đầu tiên bạn có 30 cái vô danh, 30 cái củ kiếm và bạn sẽ hoán đổi tụi nó ra. Quạt dù công và quạt dù hiêu bạn tốn 2
2 lần đổi miễn phí. Kết thúc giai đoạn 600 rương đầu tiên bạn có cái gì? Bạn có không ngựa, 30 quạt dù cong và 30 quạt dù hiu. Giai đoạn thứ hai chúng ta sẽ mở tiếp 600 cái nữa, tổng cộng chúng ta đã mở 1.200 cái rương. Cũng như cũ với tỷ lệ là 10% thì khi bạn mở 600 cái rương của siêu bay, bạn sẽ có thêm 30 mảnh của mỗi loại nữa. Tổng cộng khi mở 1.200 cái rương, bạn sẽ có không ngựa, 60 mảnh quạt dù cong và 60 mảnh quạt dù hiu. Tới đây bạn theo kịp đúng không? Bạn biết tại sao mà ở đây ngay tại thời điểm này bạn có 60 cái quạt dù cong và 60 cái quạt dù hiu đúng không? Tại vì 30 cái là bạn chuyển từ vô danh và của kiếm qua, và 30 cái là mới mở từ cái hộp siêu bay. Tại sao bạn phải chuyển qua trước rồi bạn mới mở? Tại vì bạn phải chuyển qua trước thì bạn mới mở cái siêu bay này thì nó mới ăn kèm vô. Chứ nếu mà bạn không chuyển qua thì đến giai đoạn này bạn sẽ có 30 vô danh, 30 cụ kiếm, 30 quạt dù cong, 30 quạt dù hiu, rớt quớt luôn. Nhớ chuyển trước khi mở thì bạn mới maximize được cái rương này. Kết thúc giai đoạn số 2 thì bạn cũng làm một cái việc tương tự, nhưng lần này chúng ta có một cái sự thay đổi nhẹ. Bạn sẽ chuyển 60 mảnh quạt dù cong hoặc là quạt dù hiu tùy bạn. Nói chung là cái nào mà nó nhiều hơn á. Tại vì Leo nói là 30-30 chứ thật ra nó sẽ ít nhiều. Cho nên á, ở giai đoạn này bạn hãy chọn cái nào mà nhiều mảnh hơn á, bạn chuyển nó về vô danh. Tại vì như chúng ta nói lúc đầu ha, chúng ta lấy ví dụ là chúng ta đang chọn vô danh là hướng build chính. Cho nên á là bây giờ bạn chọn một trong hai cái này để chuyển nó về vô danh. Tại vì bây giờ bạn cần vô danh ở giai đoạn đầu để không đi dungeon thì cũng đi tự đánh boss đúng không? Cho nên á là đây là thời điểm thích hợp để bạn chuyển ngược về vô danh, để vô danh của bạn có một cái sự khởi đầu nhất định, chứ bạn không cần phải nằm gai nếm mật mà xài vô danh không đến end game ha. Như vậy thì ở giai đoạn này bạn chọn một cái nào đó nhiều mảnh hơn, bạn chuyển nó về vô danh. Và cái ít mảnh hơn bạn sẽ chuyển nó sang Bamboo Cut. Tại sao lại chuyển như vậy? Tại vì cái hướng Bamboo Cut và hướng Stone Blade á, nó chỉ có một cái tâm pháp vàng thôi. Hướng Bell Strike thì nó có hai cái của vô danh và của kiếm. Hướng siêu bay thì nó có hai cái của quạt dù cong và quạt dù hiu. Nhưng mà hướng Bamboo Cut và hướng Stone Blade á, mỗi cái nó chỉ có một tâm pháp vàng thôi. Cho nên bạn chỉ cần đổi một trong hai cái này qua là được. Còn cái còn lại bạn trả về vô danh để bạn xài. Và giai đoạn này chúng ta vẫn giả hết ngựa ra để bạn nuốt 1.200 cái rương cho thật nhanh. Kết thúc giai đoạn 2, bạn có ví dụ ha, 60 cái vô danh và 60 cái Bamboo Cut. Và lúc này á là nó vừa vặn, giả sử là trong một cái ví dụ đẹp thì nó sẽ được 60 mảnh vô danh và bạn sẽ dừng lại đúng tier 3 của vô danh luôn, đúng level 3 của vô danh. Và với mọi tâm pháp vàng của mọi hướng build thì tier 3 là cái mức sức mạnh đầu tiên mà các bạn cần đạt được ở early game, ở giai đoạn đầu ha. Cho nên đây là quá đẹp nếu như bạn đạt được 60 mảnh. Và chúng ta sẽ có 60 mảnh Bamboo Cut. Chúng ta kết thúc giai đoạn 1.200 rương. Chúng ta dùng thêm 2 lần chuyển đổi miễn phí nữa. Như vậy thì hiện tại bạn dùng 4 lần chuyển đổi miễn phí. Bây giờ chúng ta đến với giai đoạn 3, bào mấy cái rương Bamboo Cut. Ở đây á thì chúng ta sẽ bắt đầu giai đoạn 3 với không mảnh ngựa, 60 mảnh vô danh và 60 mảnh Bamboo Cut. Bạn sẽ mở rương Bamboo Cut, giả sử tỷ lệ là 10% thì bạn sẽ nhận được thêm 60 mảnh Bamboo Cut. 60 mảnh này là 60 mảnh mà bạn đem vào trước khi bạn mở. 60 mảnh này là 60 mảnh sau khi bạn mở. 60 mảnh này có được từ việc convert, còn 60 mảnh này có được từ việc bào rương. Ok ha, như vậy thì tới đây các bạn hiểu được lý do tại sao chúng ta luôn luôn cần phải convert trước khi chúng ta bào rương đúng không? Tại vì nếu như bạn không convert mà bạn bào cái rương á thì nó không có ra cái gì hết, nó trất quớt luôn. Vô danh của chúng ta lúc này vẫn là tier 3 60 mảnh, tại vì sao? Đâu có cái gì thay đổi được nó đâu đúng không? Lúc này bạn đang bào cái rương Bamboo Cut mà thì chắc chắn là cái vô danh của bạn nó không có gì thay đổi hết. Còn lúc này cái Bamboo Cut của bạn nó sẽ lên được 120 mảnh. Rồi, chúng ta kết thúc cái giai đoạn 1.800 rương bằng việc là chúng ta sẽ tiếp tục di dời 120 mảnh Bamboo Cut sang Stone Blade là cái rương cuối cùng của chúng ta. Và chúng ta vẫn ở lại với 60 mảnh vô danh và không mảnh ngựa, giả hết ngựa. Nó sẽ giúp bạn nhai 1.800 cái rương nhanh hơn. Ở đây chúng ta chỉ tốn một lần đổi thôi. Như vậy là chúng ta xài tổng cộng 5 lần Convert Inner Way. Chúng ta kết thúc giai đoạn 1.800 rương với không mảnh ngựa, 60 mảnh vô danh và 120 mảnh Stone Blade. Rồi bây giờ chúng ta đến giai đoạn bào 600 cái rương cuối cùng trong 2.400 rương. Chúng ta bắt đầu giai đoạn này với không ngựa, 60 vô danh và 120 Stone Blade. Và theo tỷ lệ 10% thì bạn sẽ có thêm 60 Stone Blade nữa. Như vậy chúng ta kết thúc giai đoạn này khi bạn có không ngựa, 60 vô danh và 180 Stone Blade. Ở đây bạn sẽ dùng 2 lần Convert nữa để bạn convert. Quan trọng nha, đây là cái quan trọng nè. Ở đây bạn sẽ dùng 2 lần Convert
cuối cùng của 2400 cái rương để bạn đổi 60 mảnh vô danh qua ngựa và 180 mảnh Stone Blade qua cho vô danh. Với cái tỷ lệ đổi 1-1 như lúc nãy chúng ta đã nói ở đầu video á, thì 180 mảnh Stone Blade bạn sẽ đổi được về 180 mảnh vô danh, và tỷ lệ đổi như lúc đầu video chúng ta đã nói là một path bằng 1.5 Universal hay là General ha. Thì 60 mảnh vô danh chúng ta sẽ có bao nhiêu mảnh ngựa, bạn nói xem. Đúng rồi, chính xác. 60 mảnh vô danh chúng ta sẽ có 90 mảnh ngựa. Như vậy thì nếu như mà bạn làm theo cái cách này á, thì sau khi bạn bào hết 2400 rương, bạn sẽ kết thúc với 180 mảnh vô danh và 90 mảnh ngựa. 180 mảnh vô danh nó tương ứng với tier 4 và 70 mảnh còn dư. Còn 90 mảnh ngựa nó tương ứng với tier 3 và thêm 30 mảnh còn dư. Lúc này thì các bạn chỉ cần thêm 10 mảnh nữa là sẽ lên tier 4 của ngựa thôi. Rất là nhanh. Như vậy thì Leo sẽ nói ha, là nếu như bạn may mắn, nhưng mà may mắn vừa vừa thôi, cũng không cần may mắn lắm đâu, thì sau khi kết thúc giai đoạn 2400 cái rương này, bạn sẽ có tâm pháp vô danh level 4 dư 70 mảnh và tâm pháp ngựa level 3 dư 30 mảnh, còn thiếu 10 mảnh nữa là lên tier 4. Như vậy thì bạn sẽ hỏi Leo là trời ơi, nói thì hay vậy chứ, biết bao lâu tôi mới bào hết 2400 cái rương. Rồi, như vậy thì Leo sẽ nói với bạn cái này. Cái rương vàng này ở đây các bạn thấy á, bây giờ chúng ta vẫn chưa nói về nó ha, nhưng mà cái rương vàng này nó được ra mắt là vì tất cả mọi thiếu đông gia đã bào hết 2400 cái rương từ lúc mà game ra mắt rồi. Và theo Leo nhớ không lầm thì cái rương vàng này nó ra mắt vào khoảng giữa tháng 12, và cái game của chúng ta thì được launch, được ra mắt vào giữa tháng 11 năm 2025. Cho nên á là các bạn có thể thấy á, là chỉ với một tháng thôi là các thiếu đông gia của chúng ta đã bào hết 2400 cái rương rồi, và cái rương vàng nó phải ra mắt để không các thiếu đông gia của chúng ta gào lên và nói trời ơi rương của tôi đâu, rương của tôi đâu, cái mảnh này, cái mảnh tâm pháp này tôi xài vô cái gì bây giờ. Các bạn có thể tưởng tượng là với cái giai đoạn đầu tiên của Leo từ giữa tháng 11 cho đến giữa tháng 12, đó là cái giai đoạn mà mọi thứ nó đều ít hơn các bạn bây giờ, rất ít sự hỗ trợ người chơi mới, và cũng không có cái farm lông chim để mà người chơi cũ vô bào cái dungeon ào. Thì với một tháng vẫn có thể bào được hết 2400 cái rương này. Cho nên bây giờ với các bạn là người chơi mới thì các bạn có thể bào 2400 cái rương này còn nhanh hơn Leo nữa. Đó là cái lưu ý thứ nhất. Cái lưu ý thứ hai á là khi bạn convert Inner Way thì bạn sẽ có cái cooldown là 3 ngày. Cho nên á là sau 3 ngày bạn sẽ được đổi cái tâm pháp đó đi tiếp, chứ bạn không có đổi liền được nha. Quay trở lại với ví dụ của chúng ta thì mỗi một lần mà chuyển tâm pháp như thế này thì bạn sẽ mất 3 ngày để chuyển đi tiếp. Giả sử như là lần đầu tiên ở cái mốc 600 á, chúng ta chuyển chúng ta chuyển 2 lần, thì hai cái tâm pháp này nè, hai cái tâm pháp mà bạn vừa chuyển qua, các bạn sẽ cần thêm 3 ngày nữa mới chuyển được tụi nó đi. Thì trong 3 ngày này á, Leo nghĩ đó là một cái thời gian cooldown rất là hợp lý ha, để bạn có thể nhai hết 600 cái rương tiếp theo. Nhưng mà Leo nghĩ là nó cũng sẽ là một cái thử thách đó. Trong 3 ngày dễ gì bạn bào được 600 cái rương đúng không? Nhưng mà giả sử như bạn bào được thì ở đây bạn sẽ mất thêm 3 ngày nữa chuyển được về vô danh. Như vậy thì nếu mà nói nào hay á, thì trong vòng 1 tuần là bạn sẽ có vô danh level 3, tier 3. Như vậy tổng cộng chúng ta sẽ mất 3 ngày cộng 3 ngày cộng 3 ngày cộng 3 ngày là 12 ngày, trung bình khoảng 2 tuần để bạn có thể nhai hết 2400 cái rương và đạt cái mức là ngựa tier 3 và vô danh tier 4. Thế từ nãy đến giờ chúng ta nói về tâm pháp vàng thôi, nhưng mà một hướng build sẽ không thể nào trọn vẹn nếu như chúng ta thiếu tâm pháp tím. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ nói luôn về tâm pháp tím. Ở đây chúng ta quay lại giai đoạn đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ gắn cái tâm pháp tím vô cái hành trình của chúng ta. Còn cái nguyên tắc thì y như nãy giờ mà các bạn đã nghe cho cái tâm pháp vàng. Như vậy thì chúng ta bắt đầu với cái rương Bell Strike. Thì chúng ta sẽ có hai cái tâm pháp tím cần thiết cho cái hướng build vô danh. Leo lấy ví dụ ở đây chúng ta có tâm pháp núi và tâm pháp bàn tay. Các bạn chơi bứt gân cho Leo luôn. Ở giai đoạn đầu hồi nãy lúc chúng ta chỉ tốn 2 lần đổi, thì bây giờ chúng ta tốn thêm 2 lần đổi nữa. Như vậy thì ở giai đoạn đầu chúng ta sẽ đổi 4 lần. 2 vàng đổi qua 2 vàng, 2 tím đổi qua 2 tím, 4 lần. Thì 4 lần này vẫn là 4 lần miễn phí. Đến giai đoạn 1200 chúng ta bứt gân tiếp luôn. Chúng ta đổi 2 lần màu vàng và chúng ta cũng đổi 2 lần màu tím luôn. Lúc này chúng ta sẽ đổi 2 cái màu tím của quạt dù công hay là quạt dù yêu hay là bất cứ cái gì của quạt dù qua 2 cái tâm pháp tím bất kỳ của đường Bamboo Cut, tại vì các bạn chuẩn bị mở rương Bamboo Cut. Thì ở đây chúng ta sẽ xài hết 8 lần miễn phí. Đến giai đoạn 1800 rương thì bây giờ tâm pháp vàng thì chúng ta chỉ đổi 1 lần từ Bamboo Cut qua Stone Blade thôi. Còn tâm pháp tím thì chúng ta đổi 2 lần, tại vì cái hướng build của chúng ta cần 2 cái tâm pháp tím đúng không? Cho nên á là chúng ta sẽ đổi 2 cái tâm pháp tím của Bamboo Cut sang 2 cái
tâm pháp tím của Stonebleed. Thì lúc này á, chúng ta sẽ tốn thêm 2 lần đổi tâm pháp tím. Vậy tổng cộng là chúng ta xài 5 lần đổi tâm pháp vàng và 6 lần đổi tâm pháp tím. Tổng cộng là 11 lần. Như vậy thì chúng ta đã tốn hết 8 lần miễn phí và 3 lần trả phí, và mỗi lần trả phí nó sẽ tốn của chúng ta 1.000 ngọc xanh. Xài đi các bạn, Leo đã nói rồi, cái ngọc xanh này dễ kiếm lắm. Bây giờ đến giai đoạn 2.400 rương thì bạn dùng thêm 2 lần đổi tâm pháp vàng nữa để đổi vô danh về ngựa và đổi Stonebleed trở về vô danh. Cái này hồi nãy chúng ta đã nói rồi ha. Và các bạn tốn thêm 2 lần đổi tâm pháp tím nữa để đổi 2 cái tâm pháp tím của đại đao về đúng 2 cái tâm pháp tím của vô danh, trở lại 2 cái tâm pháp tím của vô danh mà bạn cần. Leo ví dụ là cái Mountain Smite và cái Battle Anthem, cái núi và cái bàn tay ha. Thì ở đây tổng cộng chúng ta dùng hết 14 lần đổi, 8 lần miễn phí và 6 lần trả phí, tương ứng với 6.000 ngọc xanh. Như vậy bây giờ nếu như mà chúng ta chơi bức gân, chúng ta vừa đổi tâm pháp vàng, chúng ta vừa đổi tâm pháp tím luôn, thì sau khi cào hết 2.400 cái rương, chúng ta sẽ có 90 ngựa, 180 vô danh và tâm pháp tím của núi và bàn tay, Mountain Smite và Battle Anthem. Rồi bạn có thể mua tiếp cái rương vàng này để cố gắng kiếm thêm 10 mảnh ngựa nữa, rất là dễ, rất là nhanh thôi. Thì lúc này ngựa của bạn nó sẽ tier 4 và lúc này bạn sẽ có một dàn tâm pháp tier 4. Cái rương vàng này á, nó vẫn là cho phép bạn đổi bằng mảnh vỡ, nhưng mà cái rương vàng này nó sẽ cho phép bạn chọn chính xác là một trong 6 cái hướng build hiện tại: vô danh, củ kiếm, quạt dụ công, quạt dụ hiêu, song đao và đại đao. Và cái rương này thì nó chỉ ra tâm pháp vàng và tím của đúng cái hướng build đó mà thôi. Khi mà bạn bắt đầu nhai hết 2.400 cái rương rồi và bạn bắt đầu nhai qua cái rương vàng này á, thì lúc này bạn có thể để ngựa lên tier 4. Các bạn cho ngựa 10 mảnh để ngựa lên tier 4 và từ đó bạn có thể cắm đầu xả hết tất cả mọi cái tâm pháp vàng. Bạn xả ngựa nè, bạn xả Seasonal S để bạn tập trung tất cả để lên cái soft mob này. Thì đó là cách nó sẽ giúp bạn lên tâm pháp 6 nhanh nhất có thể. Thêm một cái ví dụ mà Leo sẽ chắc chắn là bạn nhanh hơn Leo nữa là như các bạn đã thấy ở đầu cái video á, là tâm pháp hiện tại của Leo là 6555. Nghe thì nó rất là sang chảnh đúng không? Nghe nó rất là cao. Nhưng mà thực tế á, là trong cái giai đoạn build của Leo á, Leo còn phải build thêm cái cục của nợ này nữa, cái Evasive Change đó các bạn. Cái này để PvP á. Đây là một cái tâm pháp mà song đao hay xài để PvP, nhưng mà thật ra ai cũng xài hết. Cho nên nó là trong cái lúc build á, Leo còn phải gánh thêm cái cục nợ này nữa. Và Leo build nó ngang với những cái cục khác luôn. Cho nên á, là tự nhiên người ta xài có 4 cái tâm pháp mà Leo build tới 5 cái tâm pháp lận. Là hiện tại các bạn có thể thấy là cái game time của Leo là 79 ngày. Nhưng mà thật ra là các bạn có thể làm được cái điều mà Leo làm nhanh hơn rất là nhiều, bởi vì 2 lý do cực kỳ quan trọng. Thứ nhất á, là bạn được hỗ trợ người chơi mới, bạn có rất nhiều cái hỗ trợ hơn Leo. Và thứ hai á, là nếu như bạn không phải build cái cục của nợ Evasive Change đó thì bạn sẽ còn có thể lên nhanh hơn nữa. Hợp lý đúng không? Rất rõ ràng, cái game time của Leo là 79 ngày. Rồi, từ sau giai đoạn này trở đi thì chúng ta cứ làm y như lúc nãy chúng ta đã nói. Tâm pháp tím thì chúng ta vẫn sẽ giữ lại khi các bạn mở cái rương Bellstrike, nhưng mà tâm pháp vàng thì giả hết, giả ngựa, giả trăng để lấy soft mob. Nếu như mà bạn muốn chơi bức gân hơn nữa thì bạn có thể giả hết tất tần tật, xách thành sạch tất cả mọi thứ trong cái rương này chỉ để kiếm vô danh mà thôi. Đó là trong cái trường hợp là một tuần mà bạn không nhai được hết 600 cái rương ha, thì bạn hãy chơi mức đó, bạn hãy chơi tới cỡ đó. Nhưng mà nếu như một tuần bạn vẫn có thể nhai được 600 cái rương mà không cần phải cố gắng quá nhiều thì bạn không cần phải giả hết tất cả mọi thứ đâu. Rồi, nhưng như vậy thôi là đã đủ chưa? Chưa. Bây giờ chúng ta mới quay lại từ đầu cái video lúc mà Leo nói với các bạn là bên cạnh việc mở rương, chúng ta có những cái cách chắc chắn để có Inner Way, có tâm pháp, từ việc là mua nó từ các NPC hoặc là tham gia mấy cái hoạt động như là Path Trial. Thì cái kinh nghiệm xương máu mà Leo rút ra được từ cái việc mua những cái tâm pháp này, đó là các bạn chỉ nên mua những tâm pháp này theo thứ tự mà các bạn nhai rương. Leo lặp lại nha, các bạn chỉ nên mua những cái tâm pháp này theo thứ tự mà các bạn nhai rương. Là làm sao? Đây, Leo ví dụ, giả sử trong giai đoạn bạn nhai 600 cái rương đầu tiên thì trong lúc này là bạn sẽ cố gắng đi kiếm cái gì? Bạn sẽ cố gắng đi kiếm những cái này: vô danh vàng, củ kiếm vàng, tâm pháp núi, tâm pháp bàn tay. Như vậy á, thì lúc này nếu như bạn muốn đi mua á, ở Khai Phong á, thì ở giai đoạn 600 rương các bạn chỉ nên mua tâm pháp bàn tay, tâm pháp ngựa, tâm pháp trăng và tất cả những tâm pháp tím của cái nón lá đó hay là của General đó, mua hết về. Cái bàn tay thì bạn để lại, còn lại bạn giả hết ra, đó là giai đoạn 600 rương.
Thì đến giai đoạn 1200 rương, bạn mới cần mua những cái tâm pháp của quạt dùa công và quạt dùa hiêu. Sau đó bạn convert nó, bạn chuyển hết nó qua Bamboo Cut thì nó sẽ có lời. Rồi sau đó bạn lại vô đây bạn mua cái Inner Way của Bamboo Cut mà bạn vừa chuyển qua thì nó sẽ tăng thêm. Bạn mua đồ ở NPC này thì cần chú ý đó là bạn chỉ nên mua cái Inner Way này lúc mà bạn đang nhai cái rương đó thì nó sẽ có lợi. Chứ nếu không á, là bạn có thể tưởng tượng là bạn đang ở cái giai đoạn 1200 rương và lúc này là bạn chỉ tập trung hết mức có thể để kiếm tất cả những cái Inner Way tím của đường Bamboo Cut thôi. Bạn đi lại cái NPC này, bạn mua cái tâm pháp tím của Cửu Kiếm hay của Vô Danh Leo ví dụ đi, thì cái tâm pháp tím này nó không có bất cứ đóng góp nào trong cái công cuộc nhai rương của bạn hết, mà nó lại còn cản trở bạn nữa. Tại vì sau cùng bạn sẽ có tất cả mọi bên đều dở dở ương hết. Như vậy thì cái cần chú ý khi mà bạn đi mua đồ ở những NPC này, hoặc là bạn kiếm Inner Way á, bạn chỉ cần kiếm những Inner Way tương ứng với lúc mà bạn nhai cái rương thôi, để nó tối ưu, để nó optimize cái tài nguyên cho bạn. Nó dễ lắm, nó không cần phải làm gì hết á. Nói thì nghe phức tạp chứ nó dễ lắm. Thí dụ như cái lúc mà bạn đang cần kiếm các cái tâm pháp của Bamboo Cut và bạn chỉ muốn kiếm tâm pháp của Bamboo Cut thôi, thì bạn có thể bấm vào những cái mảnh tâm pháp đó và bạn xem nè, đây là tất cả những cách kiếm. Và bạn chỉ tập trung những cách kiếm này, và trong những cách kiếm này thì bạn chỉ cần kiếm đúng cái tâm pháp Bamboo Cut thôi là được. Nó dễ lắm. Như vậy thì bây giờ Leo sắp tới Leo cần làm cái gì? Leo cần đưa ngựa lên 6 và hai cái tâm pháp tím này lên 6, và Leo vẫn muốn build thêm cái Evasive Chance này để PvP. Thì cái mà Leo sẽ làm trong giai đoạn sắp tới á, và cái này là cái mà cho những bạn ôn bi luôn, đến thời điểm này ngày hôm nay thì những người chơi cũ, Leo nghĩ là họ cũng đang có cái tương tự với Leo và họ cũng đang chưa max 6 hết. Tính cho đến hôm nay, những người chơi cũ cũng phải đang chật vật với việc là làm sao nâng tất cả mọi tâm pháp lên 6. Như vậy thì cái phần này của video là cái phần chia sẻ một chút thông tin. Leo chỉ dám nói là chia sẻ thôi chứ không dám nói là hướng dẫn gì. Tại vì là các bạn ôn bi, các bạn cũng đã biết hết cái điều này rồi. Thì Leo chia sẻ với các bạn chút xíu, đó là cái cách làm của Leo trong cái việc đó là làm sao để nâng tất cả mọi thứ lên 6. Thì bởi vì chúng ta chỉ còn cái rương vàng thôi, cho nên là Leo vẫn sẽ nhai cái rương vàng này. Và hiện tại bây giờ là Leo đã max cái tâm pháp 6 của Vô Danh rồi, cho nên là Leo có thể rã Vô Danh và chỉ giữ lại ngựa mà thôi. Leo vẫn sẽ mở tiếp rương Vô Danh này và Leo sẽ rã cái Vô Danh, rã Trăng, giữ lại ngựa, và Leo sẽ farm tiếp tục hai cái Mountain Smite và cái Battle Attempt này để cho tụi nó lên level 6. Và như hiện tại các bạn thấy á, là cái tâm pháp núi và tâm pháp bàn tay của Leo á, một cái thì đang là 30/200, một cái thì đang là 44/200. Nếu mà Leo nhai cái rương vàng này để cho cái tâm pháp núi và tâm pháp bàn tay nó lên maximum á, thì lúc đó ngựa chắc chắn nó cũng phải đâu đó rồi, chắc là nó chỉ còn lại có vài chục mảnh thôi. Thì khi mà ngựa chỉ còn lại vài chục mảnh thôi thì Leo sẽ dùng một cái cách tà đạo mà Leo sẽ chia sẻ với mọi người ha. Giả sử là trong cái quá trình nâng hai cái tâm pháp tím lên level 6 á, thì ngựa nó cũng lên level 6 luôn thì không nói gì. Như vậy thì cuối cùng sẽ có một cái kết quả đẹp đẽ, tất cả đều lên 6. Nhưng nếu như mà hai cái tâm pháp tím nó lên 6 rồi mà ngựa chưa lên 6 á, Leo sẽ đợi một tuần mới bắt đầu. Leo sẽ đổi ngựa, Leo sẽ convert ngựa qua một cái tâm pháp chính khác màu vàng. Đương nhiên vì cái tỷ lệ chênh lệch cho nên bạn sẽ nhận được một lượng tâm pháp chính khác nhỏ hơn, ít hơn. Leo lấy ví dụ là bây giờ Leo đổi ngựa qua Cửu Kiếm thì lúc này cái rương vàng Leo sẽ bào rương Cửu Kiếm chứ Leo không bào rương Vô Danh nữa. Tại sao Leo không bào rương Vô Danh? Tại vì bây giờ Vô Danh của Leo nó max rồi và các cái mảnh của Vô Danh Leo không đụng được vô nữa. Cho nên á là bây giờ Leo sẽ đi bào rương Cửu Kiếm. Nếu như mà Leo đổi con ngựa qua Cửu Kiếm thì lúc này Leo chấp nhận là xài ngựa không nha. Xài ngựa không trong khoảng 3 ngày. Trong 3 ngày này á, Leo sẽ bào hết cái rương Cửu Kiếm, bào hết mọi rương Cửu Kiếm có thể để cố gắng kiếm mảnh Cửu Kiếm. Giả sử nha, là trong 3 ngày đó Leo kiếm được 30 mảnh Cửu Kiếm thôi, chỉ cần 30 thôi thì có nghĩa là Leo đã kiếm thêm được 45 mảnh ngựa rồi. Leo làm một cái bài toán đơn giản ha, đó là nếu tất cả tâm pháp của bạn nó đang là 6 hết rồi, còn cái ngựa 5 thôi mà bạn tiếp tục mở rương á, thì với cái tỷ lệ là 5% thì cho dù á, là bạn mở 600 cái rương thì bạn cũng chỉ kiếm đâu đó được khoảng 30 mảnh ngựa mỗi tuần thôi. Giả sử là các bạn bào hết 600 cái rương đó thật là nhanh, tại vì các bạn rã hết mọi cái khác mà. Vô Danh tím bạn cũng max, Vô Danh vàng bạn cũng max, tất cả mọi thứ các bạn rã hết. Mà bạn chỉ tập trung cho ngựa thôi thì với cái tỷ lệ 5% thì bạn 600 cái rương bạn sẽ nhận được khoảng 30 mảnh ngựa. Nhưng mà nếu như với cái tỷ lệ 10%, khi mà các bạn mở 600 cái rương Cửu Kiếm
thì các bạn sẽ nhận được 60 mảnh củ kiếm. 60 mảnh củ kiếm này mà bạn đổi ngược về ra ngựa thì bạn sẽ nhận được là 90 ngựa. Bạn thấy sự khác nhau đúng không? Đó, cho nên á, là nếu như bạn còn cần khoảng 90 mảnh ngựa trong tuần đó thì Leo recommend là bạn không spam rương này để kiếm mảnh ngựa. Tại vì bạn không thể kiếm được 90 mảnh ngựa với 600 cái rương vàng. Chắc chắn là như vậy. Nhưng nếu như bạn đổi hết ngựa qua củ kiếm, bạn chấp nhận xài ngựa không và củ kiếm lúc này nó đạt một cái mức nào đó thì bạn có thể kiếm thêm được 60 mảnh củ kiếm trong một tuần với 600 cái rương. Và từ đó bạn đổi hết tổng cộng tất tần tật tuốt tuần tuột ngược trở về ngựa thì lúc đó coi như là lúc đó bạn farm thêm được 90 mảnh ngựa. Chưa clear đúng không? Nếu mà chưa clear, Leo sẽ làm cái ví dụ cuối cùng. Nếu như mà bạn bắt đầu cái tuần đó với 330 mảnh ngựa là bây giờ bạn còn cần 70 mảnh nữa để lên cái tier 6 đúng không? Thay vì bạn spam 600 cái rương trong tuần đó thì tới cuối tuần bạn chỉ nhận được thêm 30 mảnh ngựa là bạn sẽ có 360, bạn sẽ phải đợi thêm một tuần đúng không? Nếu như Leo đổi 333 mảnh ngựa này sang củ kiếm thì Leo có 220 mảnh củ kiếm. 1,5 mảnh ngựa bằng 1 mảnh củ kiếm mà đúng không? Đó, cho nên á là lúc này Leo sẽ có 220 mảnh củ kiếm. Leo mở 600 cái rương củ kiếm một tuần, Leo kiếm được thêm 60 mảnh củ kiếm nữa thì Leo sẽ có 280 mảnh củ kiếm trong 3 ngày thôi. Leo chấp nhận xài ngựa level 0. Ok ha, rồi. Nhưng mà khi Leo có 280 mảnh củ kiếm, Leo đổi hết cái đống này ngược về ngựa thì lúc này các bạn có thể đoán là Leo có bao nhiêu ngựa không? Lúc này Leo có 280 cộng 148 là Leo sẽ có 420 mảnh ngựa, hơn 6 rồi, đúng không nào? Do đó đây là một cái suy nghĩ, một cái cách mà Leo muốn chia sẻ với tất cả mọi người, kể cả newbie lẫn oldbie. Tại vì Leo chắc chắn rằng các bạn người chơi cũ đến giai đoạn hiện tại cũng chưa thể có 4 cái tâm pháp level 6 đâu. Cho nên á là cái giai đoạn đầu, cái phần đầu của video này Leo chia sẻ với các bạn newbie, nhưng mà cái phần này Leo chia sẻ với các bạn oldbie nè, để các bạn nghiên cứu thử xem, các bạn ngẫm thử xem là cái cách làm này của Leo nó có hợp lý hay không. Tại vì sắp tới Leo sẽ thử cái cách này và Leo sẽ quay một cái video, một cái short để chia sẻ lại với mọi người. Nhưng mà đây là cái suy nghĩ của Leo, chấp nhận nằm gai nếm mật 3 ngày, xài ngựa level 0, nhờ anh em đồng đội carry để mà có thể farm 600 cái rương này trong 3 ngày đó. Sau đó sau 3 ngày thì mình sẽ đổi ngược trở về để cho kịp cuối tuần đánh Guild War. Tại vì bây giờ hầu như là một tuần tất cả mọi sự chuẩn bị là để đến cuối tuần đánh Guild War thôi. Rồi ok, thì đó là cái nội dung của cái video khá dài này Leo muốn chia sẻ với tất cả các bạn, kể cả newbie lẫn oldbie, về tất cả những gì Leo biết và đã làm và đã rút kinh nghiệm cho Inner Way hay là tâm pháp của Wellwinsmith, gồm có cách kiếm tâm pháp, các rương tâm pháp, đổi mảnh vỡ lấy tâm pháp, chuyển đổi tâm pháp và những cái tip trick trong cái giai đoạn chuyển đổi đó. Leo hy vọng rằng là cái video này nó sẽ có ích cho các bạn. Và nếu như các bạn cảm thấy thích cái video này thì để lại cho Leo một like và một subscribe nha. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành và luôn theo dõi những cái nội dung của Leo. Hẹn gặp lại các bạn ở một cái video khác của Wellwinsmith đến từ Leo Bio. Bye bye.